Ok, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn web gam ảo. Thì hiện nay là trên mạng có rất là nhiều cách, nhưng mà mình thấy cách làm này thì khá là hay, rất là ổn định. Thì để web gam ảo thì máy của các bạn là phải được gót, và có hai ứng dụng này cho mình là thứ nhất là PCBox, thứ hai là Terminal. PCBox thì mấy bạn có thể lên app VN để download phiên bản Go về, còn Terminal thì mình lên Google Play là được rồi. Các bạn viết vô cái gì mình viết sai rồi. Nè, cái đầu luôn nè mấy bạn. Phiên bản của mình hình như là thôi mình không update đâu. Rồi mấy bạn download cái ứng dụng nó về. Rồi trước khi mình vô Terminal là mình vô PCBox để mình cài PCBox trước. Mấy bạn đợi cho nó lót cái này xong nè. Rồi mấy bạn bấm theo mình. Mới đầu là mình bấm Match in Tone. Mình chọn hết ba cái này luôn. Rồi bấm in Tone. Mấy bạn nào mà chơi game nặng á, thường hay bị lắc hoặc là out á, thì mấy bạn web khi web xong là thì sẽ giảm bớt được phần nào. Thì lúc mình chơi cũng rất là lắc, nhưng mà sau khi mình biết cách này thì chơi khá là im. Lâu với trời, trên lót nhanh lắm rồi. Hơi lâu nha mấy bạn, thông cảm. Rồi xong rồi đó. Đây là xong phần PCBox. Rồi bây giờ mình bắt đầu web, là mình web trong Terminal này. Là mới đầu vô là các bạn phải kiểm tra xem phiên bản GUM hiện hành của mấy bạn là hiện giờ nó có cho phép mình web hay không. Mấy bạn nhập code theo mình. Khi mà nó hỏi quyền root thì mình cho phép. Rồi để kiểm tra thì mấy bạn nhập web on. Là khi mà nó hiện như mình vậy nè là được, là GUM cho phép. Còn nếu không được thì nó để not found gì đó, thì lúc đó là mấy bạn không làm được, vì cái phiên bản không cho phép. Còn nếu nào được như mình thì mấy bạn hãy làm. Rồi mấy bạn nhập code thứ hai. Mấy bạn cứ nhập y gan mình khúc đầu. Rồi đến sau dấu bằng của chữ ốp này thì mấy bạn nhập đường dẫn mà mấy bạn muốn lưu cái file web vào. Ví dụ như là mình lưu trong thẻ nhớ. Mà mình khuyên mấy bạn là nên lưu trong bộ nhớ của máy, bởi vì lưu trong bộ nhớ máy thì nó sẽ nhanh hơn. Nếu nào mấy bạn lưu trong bộ nhớ máy thì ở đây mấy bạn nhập là cạc 0, còn mình là hãy nhớ thêm đây cạc 1. BS thì mấy bạn nhập số y gan mình luôn. Rồi đến đây thì mấy bạn nhập giá trị của cái dung lượng, giá trị dung lượng mà bạn muốn quét vào. Ví dụ như là 300 mê thì mấy bạn nhập 300, còn 500 mê thì mấy bạn nhập 500. Mình nhập 150 rồi.
Mình nhập 150 để tránh khúc này mình đợi lâu này, nếu mình nhập quá lâu thì mình nhập nhiều quá thì mình sẽ đợi lâu hơn. Rồi code đúng rồi và chỗ này là sau chỗ này là mấy bạn nhớ bấm dấu cách, nếu không bấm dấu cách là nó sẽ bị lỗi. Nhập lại cái đường dẫn lúc hồi nãy ở trên đây. Rồi bây giờ là mấy bạn đã web xong thì web xong rồi mấy bạn phải bật web lên thì mới xài được. Thì bật lên là mấy bạn nhấn code là web on rồi cách khoảng nhập cái đường dẫn hồi nãy giờ đó, nhập vào nữa. Xong rồi bây giờ mấy bạn muốn kiểm tra lại nãy giờ web có thành công không, mấy bạn nhấn code là re cách khoảng gạch m nè. Nếu nào nó hiện như vậy là thành công, là còn nếu nào nó không thành công là cột này nó sẽ hiện là 3 số 0. Ủa 150 mà. Cái này là nếu nào nó ở đây nó sẽ hiện là dung lượng web của bạn, mà chắc nó nhỏ quá cho nên nó bị lỗi rồi. Hồi lúc mình web 512 m thì nó hiện 512 mà. Kệ đi. Rồi bây giờ vậy là coi như là thành công rồi đó mấy bạn. Mấy bạn nhấn đây chọn cái này đóng để nó đóng nó lại. Rồi mấy bạn nào mà muốn mượt hơn á, thì mấy bạn làm thêm bước này. Nhưng mà làm cái này thì mấy bạn phải có kinh nghiệm xử lý mấy trường hợp như là treo logo. Còn không thì mình khuyên mấy bạn không nên làm, vì phần này là đụng đến hệ thống rồi. Nên mấy bạn chọn cái này cho mình. Cái app này ai không có nó thì thôi luôn, cũng không biết làm sao. Trước khi làm thì mấy bạn nên sao chép cái này lại để thôi treo logo báo á. Xuống hàng. Chết cha. Một hồi mấy dòng code này mình sẽ để ở dưới video rồi mình lưu nó lại. Xóa ra rồi mấy bạn xóa cái này luôn. Cái này là cái ở trời xém nữa. Cái này là cái ở dưới của cái nãy mình sửa này nha. Rồi sau đó mấy bạn khởi động lại. Rồi khi khởi động lại là mấy bạn phải bật web lại, bật web theo cái code hồi nãy đó là web on đó, là sẽ thành công. Mình chơi rất là mượt luôn. Mà nếu nào bạn nào mà chơi game còn thấy lắc nữa thì cầm chắc cái điện thoại lại chứ biết sao giờ. Thôi chúc mấy bạn thành công.